Tổng hợp những mẫu xe có giá lăn bánh thấp nhất ở từng phân khúc tại thị trường Việt Nam. Kia Morning, MG ZS, Suzuki Ertiga là những mẫu xe hiện được phân phối chính hãng tại Việt Nam và có giá lăn bánh thấp nhất ở phân khúc. Hiện tại Việt Nam thì ô tô được chia thành rất nhiều nhóm như là xe hạng A, sedan, hatchback, hạng B, CD, xe đa dụng, SUV hay là CUV và bán tải. Trong đó thì giá niêm yết của các mẫu xe cùng phân khúc có thể chênh lệch nhau hàng trăm triệu đồng và kéo theo sự khác biệt rất lớn về giá lăn bánh. Chúng ta sẽ đến với phân khúc tiếp theo, đó chính là sedan hạng D. Thì lại là một thành viên nữa của Kia, đó chính là Kia Optima 2.0, GAT và Luxury. Tại nhóm sedan hạng D, phân khúc với đa phần là các mẫu xe được niêm yết giá trên dưới 1 tỷ đồng. Thì Kia Optima 2.0, GAT, Luxury đang là lựa chọn kinh tế nhất. Và xe này hiện đang có giá là 759 triệu đồng, với ngang với tầm giá của rất nhiều các mẫu xe hạng C. Thực sự thì đối với mức giá như vậy thì tại phân khúc này thì lượng người mua xe Kia Optima không quá đông đảo. Kia Optima tỏ ra rất yếu khi phải cạnh tranh với Toyota Camry, Mazda 6 và rất nhiều các lựa chọn xe SUV hay là crossover với tầm giá sedan hạng D. Cả năm 2020 thì Kia chỉ bán được duy nhất là 949 chiếc Kia Optima. Với trang bị thì Kia Optima 2.0 GAT Luxury có đèn pha halogen projector tự động, vô lăng bọc da tích hợp lẫy chuyển số, ghế da, ghế lái chỉnh điện, 12 hướng và có nhớ 2 vị trí, điều hòa tự động 2 vùng, màn hình 7 inch, có 6 cặp loa và cruise control. Các hệ thống an toàn trên xe thì bao gồm có là phanh ABS, EBD và BA, cân bằng điện tử, ổn định thân xe, hỗ trợ khởi hành ngang dốc, cảm biến trước và sau, camera lùi và 6 túi khí.
Với trang bị động cơ thì Kia Optima 2.0 GAT Luxury dùng động cơ là 2.0 lít, công suất là 152 mã lực và mô men xoắn là 194 Nm và hộp số là 6 cấp AT. Và có thể nói rằng Kia Optima là xe rẻ nhất trong phân khúc sedan hạng D với giá bán chỉ với giá là 759 triệu đồng. Và chi phí để lăn bánh con này thì nó sẽ rơi vào là chúng ta cộng 12% phí trước bạ là khoảng 91 triệu, phí ra biển số là 20 triệu và các loại phí về đăng kiểm ở trên đường bộ là khoảng 2,3 triệu. Thì tổng lăn bánh con Kia Optima 2.0 GAT Luxury nó sẽ rơi vào khoảng là 872 triệu. Tuy nhiên thì không nhiều người lựa chọn dòng xe này. Đối với phân khúc SUV đô thị thì MG ZS công cộng. MG ZS là một trong những mẫu xe đầu tiên đón nhận bản nâng cấp khi bước sang năm 2021. Phiên bản facelift của ZS được nhập khẩu từ Thái Lan thay vì ở Trung Quốc. Và giá bán rẻ tiếp tục là một ưu thế cạnh tranh của ZS với các phiên bản ZS công cộng với tổng chi phí lăn bánh thấp nhất ở nhóm SUV đô thị. Dù là phiên bản cơ sở thì MG ZS công cộng vẫn có lượng trang bị tiện nghi tương đối đầy đủ. Với đèn trước và sau thì là LED toàn bộ, ghế da, màn hình cảm ứng 10 inch hỗ trợ Apple CarPlay, Android Auto và phanh tay điện tử và chìa khóa thông minh. Về các tính năng an toàn của ZS công cộng thì thuộc dạng đầy đủ so với giá bán, gồm như là ABS, EBD, BA, cân bằng điện tử, kiểm soát lực kéo, cảm biến áp suất lốp trực tiếp và hỗ trợ đổ đèo, hỗ trợ khởi hành ngang dốc, kiểm soát phanh khi vào cua và cảm biến lùi và camera lùi. Với động cơ thì xe được trang bị động cơ 1.5 lít, công suất 112 mã lực, mô men xoắn là 150 Nm và đây được coi là mức hiệu năng thấp nhất nhóm SUV hạng B với hộp số là vô cấp CVT. Về giá bán chiếc xe MG ZX thì các bạn thấy rằng mình đang ở trang chủ của Moto GZ. Thì phiên bản thấp nhất đó chính là New MG ZX công cộng là 569. Ngoài ra thì nó có một phiên bản nữa là New MG Z cộng STD, giá là 519 triệu đồng. Nhưng mà đối với hạng B thì mình sẽ lấy con là MG Z công cộng. Con này đang bán là 569 triệu thì chúng ta sẽ cộng 12% thuế trước bạ là khoảng 68,3 triệu. Phí ra biển là 20 triệu và các phí đăng kiểm ở chỉ đường bộ tổng 2 đến 3 triệu. Thì tổng lăn bánh con này thì nó rơi vào mức khá là rẻ là 660 triệu đồng. My best friend at 23, she left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I